Chào bà con, sau đây bạn của nhà nông xin giới thiệu với bà con mô hình trồng chè xanh siêu hiệu quả của nông dân Trung Quốc và những bài học kinh nghiệm cho nông dân Việt Nam. Mô hình này tập trung vào các yếu tố then chốt để tăng năng suất và đạt chất lượng cao. Mô hình gồm các bước chính sau. Bước 1. Xây dựng vườn chè, cơ sở hạ tầng. Lựa chọn địa điểm, khí hậu, ấm áp và ẩm ướt, lượng mưa trung bình hàng năm đủ. Ví dụ, khu vực Quảng Nguyên, Tứ Xuyên có lượng mưa 1.400 đến 1.600 mm, địa hình, vùng rừng núi có độ cao trên 400 m, độ dốc từ 25 đến 30 độ, hoặc dưới 25 độ. Ưu tiên đất dốc phía Nam, có chỗ chắn gió và hướng về phía mặt trời. Đất đai, đất rừng có chất dinh dưỡng, độ sâu không nhỏ hơn 60 cm, tầng đất dày, tơi xốp, pH từ 4,5 đến 6,5, hàm lượng chất hữu cơ lớn hơn 1%. Mực nước ngầm dưới 100 cm, đất không bị ô nhiễm. Giao thông, thuận tiện cho việc cày xới, phun thuốc trừ sâu, bón phân và vận chuyển lá chè. Vườn chè nên xa khu dân cư, đường giao thông chính, khu công nghiệp và khai thác để tránh ô nhiễm. Quy hoạch vườn chè, thiết lập lối đi khoa học, ngang là chính, thẳng là phụ, dựa trên địa hình và đặc điểm sinh trưởng của giống chè. Xây dựng mương thoát nước, mương chứa nước, phòng chống lũ lụt để tưới tiêu và bảo vệ vườn. Có thể xây dựng vườn chè bậc thang ở sườn đồi để giữ nước và chống xói mòn. Bố trí bể chứa phân cách nhau khoảng 33 cm để phân bón được phân tán đều. Tính toán mở rộng chiều dài lô đất hợp lý để thuận tiện cho cơ giới hóa. Bước 2. Chọn giống khoa học và gieo trồng đúng thời vụ. Lựa chọn giống có khả năng thích nghi cao với điều kiện khí hậu và thổ nhưỡng địa phương. Ưu tiên giống sinh trưởng nhanh, chịu hạn, kháng bệnh, nụ khỏe, nảy mầm dày, nụ và lá nhỏ. Cân nhắc đa dạng hóa giống để đáp ứng nhu cầu thị trường và cho năng suất cao. Một số giống phổ biến ở Trung Quốc là Long Tỉnh 43, Phổ Nhĩ Đại Diệp chủng, An Cát Kỳ Môn. Kiểm tra chất lượng giống trước khi trồng, tỷ lệ nảy mầm trên 90%, cây giống khỏe mạnh, cao 20 đến 30 cm, có 3 đến 5 cặp lá thật, dễ phát triển tốt, không sâu bệnh. Gieo hạt, trồng cây giống. Thời vụ gieo hạt thường vào khoảng từ giữa đến cuối tháng 3 và từ giữa đến cuối tháng 10. Khu vực phía Nam từ cuối tháng 11 đến tháng 3 năm sau, khu vực phía Bắc từ giữa đến cuối tháng 3, không nên kéo dài quá giữa tháng 4. Thời điểm tốt nhất là khi có lượng mưa lớn hàng ngày. Ngâm hạt trong nước vài giờ, ủ trong cát ẩm khoảng 20 ngày đến khi một nửa số hạt nảy mầm. Mật độ gieo hạt, gieo 5 đến 6 hạt mỗi hố, sau nảy mầm tỉa còn 3 đến 4 cây khỏe mạnh. Khoảng cách 25 đến 35 cm giữa các cây, 3 đến 5 hạt, một hố, độ sâu 3 đến 5 cm, sau đó phủ đất. Thời vụ trồng cây giống, tốt nhất là từ giữa đến cuối tháng 3 và từ giữa đến cuối tháng 10. Mật độ trồng cây, trồng theo hàng đơn, khoảng cách hàng 1,3 đến 1,5 m, khoảng cách cụm 25 đến 33 cm, 2 đến 3 cây, một cụm, 2.500 đến 4.000 cây, 1 hecta, hoặc hàng đôi, hai hàng liền kề cách nhau 30 cm, hàng lớn cách 1,5 m, khoảng cách cụm 25 đến 33 cm, 2 đến 3 cây, một cụm, 4.000 đến 6.000 cây, 1 hecta. Ở vùng lạnh hoặc cao, có thể giảm khoảng cách hàng xuống 1,2 đến 1,3 m và khoảng cách cụm xuống 20 cm. Khoảng cách cây 25 đến 30 cm, khoảng cách hàng 80 đến 100 cm, mật độ 12.000 đến 15.000 cây, 1 hecta. Cách trồng, đào hố 30 x 30 x 30 cm, bón lót 0,5 kg phân chuồng hoai mục, một hố, đặt cây giống, lấp đất nhẹ, nén chặt gốc, tưới 5 đến 7 lít nước, một cây ngay sau khi trồng. Bước 3. Chuẩn bị đất và bón phân định kỳ. Chuẩn bị đất, cày sâu đất để làm tơi xốp và bằng phẳng trước khi cấy. Đất phẳng cày sâu 2 lần, phơi nắng hoặc để đóng băng để đất chín. Đất dốc san lấp thành sườn dốc dưới 25 độ, độ sâu làm đất trên 70 cm. Đào mương sâu 35 cm, rộng 30 cm để thoát nước. Bón phân lót trước khi trồng. Bón phân lót, sử dụng phân hữu cơ, phân chuồng hoai mục 10 đến 15 tấn, 1 hecta, phân lân 300 đến 500 kg, 1 hecta, vôi bột 800 đến 1.000 kg, 1 hecta để khử chua. Đào mương trồng theo hàng chè, bón phân thành 2 lớp, thô bên trên, mịn bên dưới, đặt cỏ dại lớp dưới cùng, phủ đất, sau đó bón hạt phân chuồng nhỏ và phủ thêm lớp đất,
trộn đều các lớp phân. Bón thúc định kỳ, bón 3 lần một năm để đáp ứng nhu cầu dinh dưỡng. Thời gian bón vào mùa xuân, hè, thu khi chồi non nảy mầm và một nụ một lá bắt đầu mở. Lượng phân bón tùy thuộc vào sự sinh trưởng của cây. Loại phân bón: phân hữu cơ 8 đến 12 tấn 1 ha một năm, phân NPK tỷ lệ 4:1:1 hoặc chuyên dụng theo giai đoạn, bổ sung phân vi lượng, đạm, lân, kali là chính, thêm kẽm sunfat, sắt molybdat. 5:1:2 NPK 16:8 200 đến 300 kg 1 ha một năm, chia 4 lần bón. Từ năm 3 trở đi, NPK 12:6:18 400 đến 500 kg 1 ha một năm, chia 5 lần bón. Tận dụng chế phẩm vi sinh. Phương pháp bón: bón theo phương pháp khoa học, bón đều. Bước 4. Quy hoạch mật độ và cắt tỉa cành. Quy hoạch mật độ: bố trí cây sao cho nhận đủ dinh dưỡng và ánh sáng. Ở nơi dốc nhỏ, đào luống rộng 1,2 m, trồng 2 hàng, cây cách cây 33 cm, hàng cách hàng 25 cm. Nơi dốc lớn, luống hẹp hơn trồng 1 hàng, cây cách cây 33 cm, mỗi hố 2 cây cách nhau 5 cm. Nơi thoải có thể trồng 3 hàng. Cắt tỉa cành: cây non, lần 1, cắt ngọn 15 cm, sau khi cây cao 30 cm, chỉ cắt nhánh chính. Lần 2, cách lần 1 15 cm, cắt bỏ nhánh trên cùng, giữ chiều cao 30 đến 40 cm. Cuối cùng, cắt ngang cách lần 2 là 10 cm, cách đất 40 cm, tỉa bỏ cành rủ và yếu ở gốc và tán. Cắt ngọn khi cây cao 50 đến 60 cm để phát triển tán rộng trong năm đầu. Cây trưởng thành, cắt tỉa nhẹ, cách tán 3 cm vào cuối vụ thu đến khi trà xuân đâm chồi. Cắt tỉa sâu, cách tán 10 cm, bỏ cành yếu, bệnh, chết 3 đến 5 năm, một lần sau vụ thu. Cắt tỉa nhẹ vào tháng 3, cắt tỉa sâu vào tháng 6 hàng năm. Bước 5. Quản lý sau thu hoạch và thu hoạch chè. Hậu quản lý: cây mới trồng có 3 ngày để thích nghi, sau 3 ngày tưới nước theo độ ẩm, sau 20 ngày bón phân phù hợp nhu cầu dinh dưỡng để cây khỏe mạnh và tăng sức chống chịu. Thu hoạch trà: cắt tỉa 3 lần để giữ cây cao khoảng 70 cm. Có thể hái khi cây có 5 đến 6 lá. Tiêu chuẩn hái: trà đặc sản, 1 tôm 1 lá, tỷ lệ dưới 10%, trà loại 1, 1 tôm 1 đến 2 lá, tỷ lệ 1 tôm 2 lá dưới 20%, trà loại 2, 1 tôm 2 đến 3 lá, tỷ lệ 1 tôm 3 lá dưới 30%. Hái kịp thời, theo từng đợt hợp lý theo tiêu chuẩn. Cách hái: hái bằng tay, không kéo, không nắm, giữ nguyên nụ và lá, tươi và sạch. Hái phần cao giữ lại phần thấp, hái giữa giữ lại bên, để lại 3 đến 4 lá. Với lá già thì hái cao giữ thấp, hái chính giữ bên. Thu hoạch vào mùa xuân và mùa thu khi búp có 1 tôm 2 lá. Năng suất trung bình 8 đến 12 tấn búp tươi, 1 ha một năm. Bước 6. Phòng trừ sâu bệnh, phòng ngừa là chính, để đảm bảo cây sinh trưởng khỏe mạnh. Biện pháp nông nghiệp: chọn giống kháng bệnh, xử lý cây con trước khi trồng, vệ sinh đồng ruộng, bón phân hợp lý, phơi đất. Biện pháp sinh học: thả thiên địch, bọ rùa, bọ cánh cứng, dùng thuốc trừ sâu sinh học. Biện pháp vật lý: cắt tỉa cành sâu bệnh và đốt, phun thuốc trừ sâu, đặt đèn diệt côn trùng. Sử dụng thuốc hóa học: tuân thủ chỉ dẫn, không dùng một loại thuốc lâu dài để tránh kháng thuốc. Các loại sâu bệnh thường gặp: dẹp nguội, dùng chế phẩm sinh học, sâu xanh, nuôi thiên địch, bệnh phấn trắng, phun chế phẩm vi sinh chứa trichoderma. Bước 7. Chế biến chè xanh, trà xanh không lên men, giữ nguyên chất tự nhiên. Quy trình: héo chè 6 đến 12 giờ tự nhiên. Diệt men: sấy 180 đến 200 độ C trong 2 đến 3 phút. Vò chè: 2 đến 3 lần tạo hình. Sấy khô 90 đến 100 độ C, độ ẩm 5 đến 6%. Đầu tư dây chuyền chế biến hiện đại để kiểm soát chất lượng. Ứng dụng máy sấy hồng ngoại, tự động hóa vỏ chè, sử dụng hệ thống sấy lạnh. Bước 8. Ứng dụng công nghệ cao, hệ thống tưới nhỏ giọt tiết kiệm nước. Máy hái chè giảm chi phí nhân công, cảm biến độ ẩm tối ưu lượng nước tưới. Bài học cho nông dân Việt Nam: chọn giống chè năng suất cao, phù hợp với địa phương. Phân vùng chè hợp lý: Tây Bắc chọn giống lá lớn như San Tuyết, Trung Du Bắc Bộ phù hợp Kim Tuyên, LDP1, Tây Nguyên có thể thử nghiệm Long tỉnh 43. Cải tiến giống bằng nuôi cấy mô, hợp tác nghiên cứu, sử dụng nhà lưới bảo vệ cây giống.
áp dụng kỹ thuật canh tác khoa học để tăng năng suất. Cải tiến quy trình trồng, luống cao chống ngập úng, canh tác bền vững, bố trí cây che bóng. Tối ưu dinh dưỡng, bón phân chuồng, phân NPK chuyên dụng theo giai đoạn, tận dụng chế phẩm vi sinh. Bón 10 đến 12 tấn phân chuồng, 1 ha, 1 năm. Ứng dụng tưới tiêu thông minh, tưới nhỏ giọt, cảm biến độ ẩm. Ứng dụng công nghệ vào chế biến để nâng cao giá trị sản phẩm. Hiện đại hóa quy trình chế biến, máy sấy hồng ngoại, tự động hóa vỏ chè, sấy lạnh. Tiêu chuẩn hóa chất lượng, Việt Gap, Global Gap, xây dựng quy trình kiểm soát chất lượng từ thu hái đến chế biến. Đóng gói hút chân không để bảo quản, xây dựng mô hình hợp tác xã chế biến để giảm chi phí, nâng cao chất lượng. Xây dựng thương hiệu chè sạch, đạt tiêu chuẩn xuất khẩu. Phát triển thương hiệu chè Việt Nam, đăng ký chỉ dẫn địa lý. Tăng cường xuất khẩu, đáp ứng tiêu chuẩn organic, kết nối doanh nghiệp xuất khẩu, ứng dụng thương mại điện tử. Hỗ trợ nông dân trong khâu tiêu thụ, xây dựng FTX liên kết, định hướng nông nghiệp hợp đồng, tổ chức sàn giao dịch chè. Tóm tắt bài học quan trọng, chọn giống tốt, phù hợp vùng, trồng và chăm sóc khoa học, đất, phân, nước, tỉa cành. Đầu tư chế biến hiện đại, xây dựng thương hiệu và tìm kiếm thị trường. Hy vọng những thông tin chi tiết này sẽ hữu ích cho bà con trong việc xây dựng nông trường chè của riêng mình. Chúc bà con thành công! Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, share và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay để cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.